Để làm được cây rìu bé nhất thế giới từ cây đinh này thì trước tiên anh phải khò nóng đầu đinh rồi đập cho thành đầu rìu nha. Tiếp theo khoan lỗ để gắn cán và tiến hành cắt rời cây đinh ra nha. Sau đó tiếp tục khò nóng và đập để làm phần đuôi của cây rìu nha. Bước tiếp theo anh tiến hành làm cứng cho nó, rồi mài lại cho gọn, cho sạch. Mài cái lưỡi rìu, mài đầu rìu, đuôi rìu và mài luôn cái lỗ ở giữa nha. Sau khi đã xong thì anh vẽ cái cán lên thành gỗ và mài theo hình đó nha. Và sau khi đã làm cái cán xong rồi thì gắn chúng lại với nhau, ngâm hóa chất để tạo màu, chích keo cố định lại là hoàn thành được cây rìu dễ thương này.